Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món ăn vặt làm cực kỳ nhanh, ăn rất ngon mà giá thành lại rẻ nữa. Món này cách làm cực kỳ đơn giản, bảo đảm từ người lớn đến trẻ nhỏ ai cũng thích mê. Mình làm một lần để dành ăn dần luôn nghe. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay món này với mình ha. Để làm món ăn này thì mình sử dụng ở đây là khoai môn. Các bạn chọn khoai môn củ to ha. Củ này mình mua là loại khoai môn nhập từ Mexico á, giá rất là rẻ luôn. Thường mình đi chợ mình hay mua củ lớn như thế này để dành ăn dần. Ở đây mình dùng 1 kg khoai môn. Sau khi gọt vỏ rửa sạch thì các bạn để thật ráo nước, hoặc mình có thể dùng khăn giấy bếp lau thật khô. Tiếp theo thì mình dùng dao bào ha, bào thành những lát mỏng như thế này, độ dày khoảng 1 mm là được ha. Mình cứ lần lượt bào mỏng hết 1 kg khoai này luôn nha các bạn. Chiên khoai thì mình sẽ dùng một chiếc nồi nhỏ gọn, đổ ngập dầu để khoai chín đều nhanh hơn ha. Các bạn lưu ý là khoai môn có độ ẩm và tinh bột rất cao, nên mình chỉ thả một lượng vừa phải vào chiên, không cho quá nhiều cùng một lúc ha, tránh tình trạng dầu sôi trào ra ngoài rất là nguy hiểm nha. Khi khoai chín sẽ nổi lên mặt dầu, lúc này thì mình dùng đũa ấn nhẹ xuống để các miếng khoai được chín vàng giòn cho đều ha. Mình chiên đến khi nào thấy khoai chuyển sang màu hơi vàng và cứng lại thì mình vớt ra được rồi đó. Các bạn cho ra rổ có lớp giấy thấm dầu ha. Nhớ là trải ra cho khoai ráo hẳn dầu nha. Đặc điểm của khoai môn là sau khi chiên xong thì sẽ rất là giòn và giữ được độ giòn cực kỳ lâu luôn đó. Bây giờ mình sẽ chuyển qua làm phần nước sốt nè. Làm nóng chảo và mình cho bơ vào, bơ lạc đó các bạn. Khi mà bơ tan chảy rồi thì mình sẽ cho tỏi băm vào, phi lên cho thơm. Tiếp đến mình hạ lửa nhỏ lại, rồi mình nêm vào chảo 3 muỗng canh đường và 1,5 muỗng nước mắm. Khuấy sơ cho gia vị hòa tan. Rồi mình tăng lửa lên mức vừa, nấu đến khi hỗn hợp sôi lên và sệt lại ha. Các bạn thử bằng cách là khi dỡ muỗng lên thì thấy nước sốt nó nhiễu chậm xuống như thế này, không chảy thành dòng liên tục là đạt rồi ha. Lúc này thì mình cho thêm nửa muỗng canh ớt băm vào. Các bạn nào không ăn cay được thì mình dùng ớt sừng nha. Thêm 1 muỗng canh mè vào chỗ thơm nha. Khi nước sốt đã sánh kẹo lại, mình vặn lửa xuống mức nhỏ nhất. Nhanh tay trút toàn bộ phần khoai môn chiên giòn vào chảo. Các bạn đảo đều liên tục để từng miếng khoai được thấm đẫm nước sốt nha. Khi thấy khoai đã áo đều sốt thì mình tắt bếp, trải đều khoai ra cho nhanh nguội. Khi nguội hẳn thì lớp sốt sẽ khô lại và bám chặt vào khoai. Các bạn nhìn nè, từng miếng khoai được áo một lớp nước mắm óng ánh vàng trông rất là hấp dẫn ha. Khi cắn vào, khoai giòn rụm, thơm nức mùi bơ tỏi, quyện cùng vị mặn ngọt đậm đà và chút cay cay nhẹ của ớt nữa. Món này làm đồ nhắm hay ăn vặt đều xuất sắc luôn các bạn, rất là ngon. Dịp hè mấy bạn nhỏ có hũ khoai nhâm nhi thì thích hơn là ăn bánh kẹo nhiều đó. Bạn nào có ý tưởng kinh doanh thì khi làm xong đợi nguội các bạn cho vào những hũ nhỏ, bán rất là đắt hàng luôn đó nha. Chúc các bạn thực hiện thành công món khoai môn chiên giòn này cho gia đình thưởng thức. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chúng ta sẽ cùng khám phá bí quyết làm món khoai tây chiên giòn ngon tuyệt, không kém gì khoai tây chiên của McDonald's. Bạn có từng thắc mắc làm thế nào để khoai tây chiên có thể giòn rụm bên ngoài nhưng vẫn giữ được độ mềm mịn bên trong không? Trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn từng bước từ cách chọn khoai tây, chuẩn bị nguyên liệu cho đến kỹ thuật chiên đúng cách để có được món khoai tây chiên hoàn hảo. Hãy chuẩn bị sẵn sàng và cùng bắt tay vào làm món ăn vặt hấp dẫn này nhé. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn thú vị tiếp theo. Bắt đầu thôi các bạn ơi! Khoai tây này mình đã gọt vỏ và rửa sạch rồi. Chuẩn bị một thau nước lạnh. Vắt vào đây một ít nước cốt chanh và thêm 1 thìa cà phê muối, hòa tan. Mình cắt khoai tây thành những thanh dọc như thế này. Mỗi bề khoảng 1 cm, không cắt quá dày, khoai sẽ khó giòn và cũng không cắt quá mỏng, khoai sẽ bị khô đó các bạn.
Sau khi cắt khoai tây xong, mình ngâm ngay vào thau nước để khoai không bị thâm. Giữ được độ giòn cho khoai sau khi chiên. Khi mua khoai tây, bạn nên chọn những củ có vỏ màu vàng hoặc là nâu nhạt. Tránh chọn những củ khoai tây đã mọc mầm nha, vì chúng chứa solanine, một chất độc hại cho sức khỏe. Hãy chọn những củ khoai tây nặng tai và chắc tai, vì đây là dấu hiệu củ khoai tây tươi ngon đó các bạn. Khoai tây mới thu hoạch sẽ giữ được độ tươi và hương vị tốt nhất. Ngoài ra, chọn những củ khoai tây có kích thước trung bình đến lớn sẽ giúp bạn dễ dàng cắt thành những miếng khoai tây chiên đều đẹp mắt. Tiếp đến, mình sẽ rửa khoai tây. Rửa cho đến khi nước nó trong lại như vậy ha. Khoai tây sẽ được rửa bớt những phần tinh bột bám bên ngoài, giúp khi chiên khoai sẽ được giòn hơn đó. Để chắc chắn loại bỏ phần tinh bột bám bên ngoài khoai tây thì mình sẽ đi trụng khoai tây qua nước sôi một lần nữa. Cho nước vào nồi và đun sôi. Vắt vào đây một ít nước cốt chanh. Sau đó cho khoai tây vào, trụng khoảng 1 phút. Xong rồi vớt ra và để ráo. Mình để khoai tây thật ráo nước hoặc có thể lau khô bằng khăn giấy bếp. Bây giờ thì mình mới chiên sơ khoai nha. Để khoai tây được giòn khi chiên, mình sẽ cho thêm 1 muỗng cà phê muối vào trong dầu ăn. Vắt vào đây một ít nước cốt chanh. Muối có tác dụng hút hết chất ẩm và giúp khoai khi chiên sẽ giòn lâu hơn đó các bạn. Cho khoai tây vào chiên cho đến khi khoai tây có màu vàng nhạt. Bề mặt xe lại như thế này thì mình vớt ra và để ráo dầu. Sau đó mình cho khoai tây vào chiên tiếp lần thứ 2. Nếu bạn muốn khoai tây giòn ngon và có thể bảo quản lâu hơn thì ngay lúc này mình có thể để khoai tây vừa chiên xong vào một cái túi Ziploc và trữ đông trong tủ lạnh. Khi ăn thì mình chỉ cần để ra ngoài rã đông trong vòng 30 phút và chiên trong dầu hoặc là trong nồi chiên không dầu đều được. Đây là khoai tây mình đã để trong ngăn đá được 24 tiếng. Bây giờ mình lấy ra và đi chiên giòn nha. Mình chiên đến khi khoai tây vàng giòn như thế này là được. Vớt ra để trên giấy thấm dầu ha. Vậy là món khoai tây chiên giòn của mình đã hoàn thành rồi. Giờ mình sẽ thử một miếng nha. Khoai tây giòn tan, vàng ươm, thơm phức luôn. Khi cắn vào, lớp vỏ giòn rụm kết hợp với độ mềm mịn bên trong thật sự rất ngon. Chấm với một chút tương ớt hay tương cà, thêm một ly coca mát lạnh thì không gì tuyệt vời hơn. Món này chắc chắn sẽ làm cả nhà thích mê luôn. Đặc biệt là các bé nhỏ, hãy thử làm ngay tại nhà và cảm nhận nhé các bạn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi hết video. Hy vọng rằng với những bí quyết này sẽ giúp các bạn làm ra những miếng khoai tây chiên vàng ươm, giòn rụm và thơm ngon ngay tại nhà. Nếu bạn thích video, hãy nhấn nút like và chia sẻ với bạn bè để mọi người cùng thưởng thức. Đừng quên đăng ký kênh và nhấn vào cái chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ công thức nấu ăn hấp dẫn nào. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay ý kiến đóng góp nào, hãy để lại bình luận bên dưới, mình sẽ rất vui được lắng nghe và trả lời. Chúc các bạn thành công và có những bữa ăn ngon miệng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video.